bây giờ thì mình sẽ vào trong cái phần Revit nhá, và mình sẽ bật một cái cửa lên như thế này. Rồi, còn nhớ nhá, khi mà chúng ta làm cái đối tượng ấy thì rất hay dùng cái RP đúng không? Phím tắt này, RP nó là một cái mặt phẳng tham chiếu, và thường thì anh em vẽ các cái hình khối này thì chúng ta hay gắn vào cái đường RP này đúng không? Và khi cái đường RP này di chuyển thì cái đối tượng nó sẽ di chuyển theo nhá. Bây giờ chúng ta hãy thử đi. Có một cái cánh cửa đây, giả sử cánh cửa của mình nó mở cái như thế này. Thế thì bây giờ nhá, mình sẽ gõ cái RP này, mình vẽ một cái đối tượng. Đúng không? Rồi. Ok. Mình vẽ một tiếp này, RP nữa này, mình vẽ một đối tượng như này. Rồi. Bây giờ mình kéo cái thanh này nó rộng ra nhá. Đấy, tạm thời ở đây thì mình sẽ xóa những cái này đi, hoặc là ẩn bớt những cái này đi để cho nó giao diện chúng ta nó dễ nhìn các bạn nhé. Rồi, bây giờ thì mình sẽ dùng lệnh Dimension này, mình sẽ ghi chú cái này vào đây. Rồi, và bây giờ nhé, thì mình chọn cái RP này và mình nhập cái số liệu vào đây. Giả sử mình nhập là 45 Enter. Các bạn thấy rằng nó thay đổi theo thì có vẻ là nó đang sử dụng được rồi, đúng không? Rồi, thế thì bây giờ nhé, mình sẽ thử gắn một cái cửa vào trong cái biển số xoay này xem như nào các bạn nhé. Đây. Ok. Để tạo cửa nhé thì mình có thể rằng là mình tạo cái phần panel cửa, mình vào trong phần extrusion nhé. Sau đó thì mình sẽ vẽ một cái hình khối như thế này. Đây, giả sử cái cửa của mình như này. Finish này. Rồi, cái cửa này thì mình có thể dùng lệnh GP nhé, là tạo group đấy. Là GP này. Mình biến nó thành group này. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng lệnh AL nhé, mình gióng cái này vào đây này. Sau đó mình khóa nó lại các bạn nhé. Rồi, thế thì bây giờ các bạn thử xem, nếu giả sử như là cái RP này của chúng ta nó xoay thì liệu cái đối tượng này này nó có xoay không? Chúng ta thử nhé. Các bạn nhìn này, mình chọn này, sau đó mình tích đây này, mình chọn là 30 độ Enter. Thì mọi người thấy không ạ? Đó, cái mặt phẳng tham chiếu này của chúng ta nó xoay, nhưng cái đối tượng này này nó không xoay theo, mặc dù nó đã được gắn và khóa cố định lại rồi, đúng không? Các bạn nhớ nhá, là những cái đối tượng mà theo phương X và theo phương Y như này này thì thường thì mình sẽ dùng cái RP để mình khóa cái đối tượng nhá. Nhưng còn trong cái trường hợp mà cái cửa như thế này này thì mình sẽ không dùng cái mặt phẳng tham chiếu RP này nữa, mà mình sẽ dùng một cái lệnh này các bạn này, Reference Line này. Đó, mình tích đây nhá. Sau đó mình tích một cái đường tương tự như này đi. Thì các bạn thấy rằng là cái đường của chúng ta nó có màu xanh lá cây, đúng không? Rồi, bây giờ mình cũng tương tự đi số liệu cho cái này đi. Và mình cũng kiểm tra này. Ở đây nhá, mình tích đây và mình kiểm tra nó là khoảng tầm 45 này. Thì các bạn thấy nó nhảy theo là nó đang sử dụng được, đúng không? Rồi, thế thì bây giờ mình sẽ về cái phối cảnh nhé các bạn nhé. Mình sẽ về phối cảnh này. Đây, phối cảnh của mình đây. Đúng không ạ? Thì các bạn thấy rằng là cái đường line này của mình này, reference line này này, thì nó có các cái mặt phẳng, đúng không? Đây, các bạn nhìn này, mặt phẳng số 1 này. Đó. Mặt phẳng số 2 này. Và hai mặt phẳng hai đầu, đúng không? Đó. Thế thì bây giờ khi chúng ta vẽ cửa nhá thì chúng ta phải gắn vào cái mặt phẳng thẳng đứng này này các bạn này. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta sẽ vẽ cửa như sau này. Các bạn tích vào trong mình cái phần create nhá. Sau đó thì các bạn tích vào phần extrusion. Ở đây thì các bạn tích vào phần set, chọn mặt phẳng làm việc nhé. Trong trường hợp này thì mình chọn pick a plane đi, chọn một mặt phẳng mà mình muốn trở thành mặt phẳng làm việc. Và khi cái mặt này nó đã trở thành mặt phẳng làm việc rồi thì chúng ta vẽ mọi thao tác ở trên đó, đúng không? Ở đây thì mình sẽ đưa con chuột vào đây và mình ấn nút tab nhé, tab đấy ạ. Thì nó sẽ chọn này. Ok. Bây giờ mình tích nút show này, show mặt phẳng làm việc này ra. Rồi, trong trường hợp này nhá thì mình sẽ vẽ một cái đây, một cái cửa như thế này đi. Mình sẽ dùng align, mình gióng cái này vào đây. Đó, tương tự này, mình align này, mình gióng cái này. Các bạn thấy không ạ? Mình có thể về nhiều mặt khác nhau để mình gióng được cho cái cạnh này này nó bằng với lại cái góc ở trong này, đúng không các bạn? Rồi, ở đây mình nhập này. Các bạn xem cái cửa này của chúng ta này, kích thước bằng bao nhiêu thì chúng ta sẽ nhập là cái thông số này bấy nhiêu, đúng không? Giả sử đây mình nhập nó là 900 đi. Ok, mình finish này. Và độ dày cái cửa này nhá thì mình có thể rằng chọn nó này. Và các bạn thấy rằng là nó bị mất cái thanh bên này, đúng không? Thì chúng ta có thể tìm ở trong cái phần là view này. Đó. Sau đó thì cái hình clay này này, tích đây này, và properties này, để chúng ta bật cái bảng này lên nhé. Thì cái cửa này mình muốn dày là khoảng tầm là
bao nhiêu ạ? Dày khoảng tầm là 60 đi. Thì mình nhập thông số là 60 ở đây nhá. Rồi, cánh cửa của chúng ta dày 60 này. Ok không các bạn? Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ về mặt bằng chúng ta kiểm tra nhé. Bây giờ chúng ta thử đi. Mình sẽ cho kéo lại nhỏ một chút xíu đi. Trong trường hợp này nhá, mình sẽ chọn cái đường này này và mình nhập số ở đây 30 đi. Thì các bạn thấy cánh cửa của chúng ta này, nó cũng xoay theo, đúng không? Ở đây thì mình sẽ chọn hiển thị nó là cao nhất này và có xếp đi. Đó, thì anh em thấy họ cái cửa chúng ta này. Mình chọn đây này. Mình nhập nó là 45. Thì anh em sẽ thấy là cái cửa này nó mở ra một góc 45, đúng không? Thì đấy là cái cách mà chúng ta tạo được biên số xoay như thế này. Và trong này thì chúng ta có thể chọn nó và các bạn tích vào trong phần tại biển số ở đây, đúng không? Rồi chúng ta có thể ghi là góc quay cửa. Rồi, ok. Đấy, các bạn sẽ thấy là góc xoay cửa nó xuất hiện trong phần dimension của chúng ta rồi, đúng không? Đó. Đây là cách mà chúng ta tạo một cái biến số xoay dành cho cửa các bạn nhé. Thực tế thì cái cạnh này của nó này, nó sẽ nằm ở chỗ này, đúng không các bạn? Ta có thể sửa lại cái cửa này nằm ở đây này. Nếu mình muốn sửa thì mình có thể tích đúc vào đây và kéo ngược sang như thế này. Thực tế là cái cửa này sẽ như này, đúng không? Chúng ta sẽ tích đúc vào cửa này nhé. Và chúng ta sẽ nhập là trừ 60 vào, đúng không? Thực tế nó sẽ phải như này, đúng không các bạn? Chúng ta thử lại nhé. Chọn cái RP này, chọn cái này. Ta nhập là 60 này. Đó, đây các bạn thấy nó cửa nó mở xoay rồi. Thế thì chúng ta đã thành công trong cái việc tạo biến số xoay cho mấy cái cửa các bạn nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ bật Revit lên nhé. Mình vẽ một cái mái đơn giản như này. Và để tạo vật liệu cho cái mái này thì mình sẽ vào trong phần Edit. Sau đó các bạn vào trong phần Edit ở đây. Và các bạn tích vào chỗ này, đúng không? Rồi. Thế thì để tạo vật liệu cho mái nhá, thì chúng ta có thể search một cái từ khóa được gọi là Group đi. Đây, ấn nút R nhá. Thế thì các bạn thấy rằng là mặc định ở trong Revit tuy là nó có cái tính chất vật lý và có cái phần texture render nó khá là ổn được như thế này rồi, nhưng mà tuy nhiên trong phần graphic ấy, tức là phần đồ họa thì mọi người thấy rằng là nó chưa có cái phần hiển thị, đúng không? Surface pattern thì các bạn hiểu rằng là cái bề mặt của cái chất liệu các bạn nhé. Còn cái cut pattern này là cái phần mặt cắt. Ở đây thì có phần đằng trước và phần phía sau này. Nếu mà mình làm phần đằng trước này tốt rồi thì mình không cần làm cái nền phía sau nữa. Ở đây thì mình tích vào trong phần pattern thì nó sẽ có hai cái chế độ hiển thị cho các bạn. Một là chế độ drafting, hai là chế độ model. Với chế độ drafting này thì anh em hiểu rằng nó chỉ là chế độ bản thảo thôi. Vì vậy thì mình hay dùng nó cho những cái trường hợp ví dụ như là đất đá này, bê tông này, hay là những cái mà nó không cần độ chính xác cao nhá, thì mình sẽ dùng chế độ drafting này. Còn chế độ model thì mình sẽ dùng khi là mình làm các đối tượng nó cần cái độ chính xác cao, ví dụ như là các viên gạch này, hay là các cái viên ngói này, hay là sàn gỗ này, thì mình sẽ dùng chế độ model. Bây giờ thì mình sẽ phân tích sâu hơn để cho anh em hiểu được hai cái trường hợp này nó giống và khác nhau như thế nào. Tạm thời nhá, mình sẽ tích vào cái nút này đi. Chọn chế độ đầu tiên là drafting trước nhá, chế độ bản thảo. Ở đây thì mình sẽ tích vào trong phần là new pattern, tức là tạo một cái mẫu mới, đúng không? Ở đây thì các bạn sẽ thấy rằng Revit nó cung cấp cho chúng ta một số các cái mẫu cơ bản rồi. Tuy nhiên là rằng làm việc thì nó sẽ không đủ và chúng ta cần tạo thêm một mẫu mới ở đây. Giả sử mình ghi là ngói đi, drafting. Trong trường hợp này này mình có thể rằng là dùng cái basic nhá, sau đó mình sẽ dùng cái đường line 1 và đường line 2 vào góc của nó để mình tạo lên cái chủng loại mình muốn, đúng không? Tuy nhiên rằng là nó sẽ không được đa dạng, vì thế nên mình tích vào trong phần custom, tích vào nút Brow nhá, để mình chọn một cái file định dạng đưa nó vào để làm cái nét họa tiết ở trong môi trường Revit nhá. Thì các bạn có thể tích nút Brow và có thể chọn cái file đó ở đây. Các bạn có thể lên trên mạng ghi cho mình một cái từ khóa đơn giản như này, tải đi, mẫu hack trong két. Đây, thì các bạn sẽ thấy rằng là nó có rất là nhiều các đường link, sẽ rất dễ dàng tải được những cái mẫu như này về. A few minutes later. Trong cái trường hợp này thì mình sẽ tải về nhá. Cái định dạng của nó sẽ như thế này, các bạn nhìn này. Ở đây mình sẽ tải cái file là raw title .pack. Thế thì ở đây mình sẽ ấn nút open. Đây, nó đã đưa vào rồi. Và lúc này thì mọi người thấy rằng cái tỷ lệ nó rất là to, đúng không? Chúng ta có thể cho nó nhỏ lại bằng cách là nhập cái thông số ở đây. Mình nhập 0,1 nhá. Thì các bạn sẽ thấy rằng nó nhỏ lại rồi, đúng không? Ở đây mình ấn nút OK này. Các bạn nhớ nhá, là chúng ta đang làm việc cho môi trường drafting, là môi trường bản thảo.
và mình tạo một chủng loại máy mới là cái này. Ok này, apply, ok, ok, apply, ok. Đó, thì đây là chủng loại mà drafting chúng ta vừa mới tạo đúng không? Thế thì các bạn nhìn ở trên mặt bằng thì có vẻ thì nó ổn, nhưng mà chúng ta nhìn sang các góc cạnh bên này này, chúng ta sẽ thấy rằng nó không ổn đúng không? Bây giờ mình sẽ sang 3D nhá. Thì mình cho các bạn xem này. Mọi người thấy rằng là nó đang phi lý đúng không? Tại vì các cái chủng loại vật liệu hiển thị ở đây và ở đây nó đang bị chênh nhau và là nhìn nó rất là vô lý nhá. Thì cái drafting này thì mình chỉ dùng cho các trường hợp mà nó không cần độ chính xác về vật liệu, như ví dụ như là đất đá hay là bê tông thôi. Còn cái máy như thế này thì chúng ta nên dùng chế độ model thì nó sẽ chuẩn hơn nhé. Ở đây thì mình làm lại đi, mình sẽ vào trong này. Mình cũng tích vào đây. Trong trường hợp này mình không chọn drafting nữa mà mình chỉ chọn model. Lúc này thì mình sẽ tích vào cái nút này, new pattern, để mình chọn một cái mẫu mới nhé. Chúng ta thử tạo cái sàn gỗ này đi đã, để chúng ta xem cái sự khác biệt đã. Rồi, giả sử các bạn tạo cái sàn gỗ nhé, thì các bạn thấy không, đây này, tấm sàn của chúng ta này, đúng không? Nó đã theo cái chiều của cái tấm mái, và chúng ta có thể dễ dàng dùng AL này, chúng ta gióng vào đây này, đúng không các bạn? Ở đây mình sẽ về cái mặt bằng tầng 2 nhé. AL này, giả sử mình tích ở đây đi, sau đó mình tích ở đây, thì các bạn thấy không, đó, nó đã gióng cái đối tượng rồi đúng không? Tương tự này, tích ở đây này, gióng đây này, thấy mọi người thấy không, nó đã gióng vào rồi. Thế thì đặc điểm của cái model nhé, thì là chúng ta có thể dùng lại align, chúng ta gióng vào trong các cái góc cạnh được. Một ví dụ khác, mình có một cái tấm sàn như thế này. Trong trường hợp này nhá, mình sẽ tích vào nó này, mình chọn vật liệu. Mình sẽ chọn là ceiling đi, là trần đi. Mình sẽ chọn chế độ model. Thì chúng ta có thể dùng align, chúng ta gióng được đúng không? Rồi, apply ok này. Đấy, các bạn nhìn nhá. Thường thì cái viên định vị thì nó sẽ phải nằm ở góc này đúng không? Chúng ta dùng lại align, chúng ta gióng cái này vào đây, đúng không ạ? Có thể khóa lại nếu cần nhá. Tích vào đây, gióng lại, khóa lại này. Đấy, các bạn thấy không? Model thì nó sẽ cho chúng ta được kích thước chuẩn. Dùng lệnh DI để có thể dimension, thì chúng ta sẽ biết được là kích thước cắt tấm nó như thế nào, đúng không? Thì đấy là cái sự lợi hại khi các bạn dùng chế độ model nhá. Rồi, quay trở về với cái máy này đi. Chúng ta sẽ vào cho phần edit. Vào đây. Lúc này thì chúng ta tích vào đây các bạn nhé. Rồi, ở đây mình chọn model, mình chọn thuộc tính máy mới này. Rồi, trong trường hợp này mình sẽ chọn là custom. Và tương tự nha, mình sẽ load một cái file pack ở bên ngoài vào. Rồi, giả sử mình load cái file này đi, mình open này, thì chắc chắn các bạn sẽ thấy có một cái lỗi nó hiện ra ở đây. Rõ ràng là ở bên drafting thì nó không hiện cái lỗi này, nhưng sang bên model thì nó sẽ hiện. Thế thì cách giải quyết thì rất đơn giản như sau thôi. Bây giờ nhé, chúng ta sẽ mở cái file này lên bằng cách là chúng ta chuột phải này, sau đó chúng ta chọn open with đúng không? Ở đây thì mình chọn là cái notepad nhá, mình mở nó lên này. Sau khi mở nó lên thì các bạn sẽ thấy rằng là cái định dạng của nó sẽ như này đúng không? Bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình sửa định dạng này một chút nhá. Mình sẽ cho cái nút con chuột vào vị trí này đi, sau đó mình ấn nút enter này. Xong chọn ở đây mình enter này. Tức là bây giờ mình sẽ thêm một cái tiêu đề ở hai cái đầu này này. Ở đây là cái phần chữ đúng không các bạn? Ở đây thì mình sẽ thêm hai cái tiêu đề ở hai cái đầu này. Tại vị trí này thì mình sẽ dùng cái nút chấm phẩy, sau đó thì mình sẽ ghi một cái là phần trăm này, unit này, bằng này, inch này. Rồi, cái phần bên dưới này nhá, các bạn cũng cho mình cái nút chấm phẩy đi. Sau đó các bạn cũng phải dùng cái ký tự là phần trăm. Ở đây thì các bạn ghi cho mình là type nhá. Sau đó các bạn ghi cho mình bằng model. Rồi, sau đó thì chúng ta có thể lưu cái file này lại các bạn nhá. Chúng ta nên lưu thành một cái định dạng file mới đi để chúng ta so sánh. Ở đây thì mình cũng lưu ở trong cái phần document và mình lưu là fix đi. Sửa. Các bạn nhớ nhé, là chúng ta phải chấm PAT thì nó sẽ hiểu là cái file pack cho chúng ta nhé. Save này. Đây, thì các bạn thấy không? Đó. Nhớ nhá, là phải lưu đằng giữa đuôi chấm PAT. Còn nếu chúng ta lưu thông thường như thế này, ở đây mình ghi sửa một đi, text này, thì các bạn thấy không? Nó sẽ ra cái định dạng file này và chúng ta sẽ không dùng được cái file này đâu. Còn nhớ cho mình nhá. Rồi, thì bây giờ thì chúng ta lại quay trở về môi trường Revit. Sẽ chọn Browse và chúng ta sẽ chọn cái file này đúng không? Sửa này. Rồi chúng ta ấn Open. Đó.
Nếu mà cái file này của các bạn mà không load vào được thì có thể rằng ký tự nó chưa đúng, chúng ta sẽ phải quay lại chúng ta kiểm tra cái ký tự. Rồi chúng ta quay trở lại cái file document nhá, tích vào đây đúng không ạ, sửa đây đúng không ạ. Đây. Các bạn nhìn nhá, cái phần units này thì chúng ta phải có nút SC nhá. Đây này. Đó, thiếu nút SC phát là chúng ta sẽ gặp lỗi ngay đúng không? Chúng ta Ctrl S cái này lại. Rồi, kiểm tra nhé. Sẽ đủ chưa? Có nút SC rồi. Bây giờ chúng ta sẽ load lại file các bạn nhé. Nó đã sửa được lỗi này rồi đúng không? Đây. Ok. Apply. Ok. Thì đây là cái máy của chúng ta. Các bạn nhìn này. Đó, nó đã thay đổi rồi. Đúng không? Nếu mà cái chủng loại máy này nó hơi bị nhỏ thì chúng ta có thể vào edit nhé. Và chúng ta sẽ chọn cho nó một cái tỷ lệ mới, đúng không? Thì mình sẽ tích vào đây. Sau đó thì chúng ta có thể tích vào cái nút này này. Thì chúng ta có thể sửa chữa cái phần máy chúng ta vừa tạo đây nhé. Đây cái nút cái bút này, này. Ở đây thì mình có thể chọn tỷ lệ nó bằng 2 đi. Thì mọi người sẽ thấy nó lớn hơn, đúng không? Ok. Ok này. Ok. Apply. Ok. Đó, thì các bạn thấy rằng cái tỷ lệ nó lớn hơn rồi đúng không? Và bây giờ các bạn nhìn này, ở trên môi trường 3D. Đó, thì cái chủng loại của máy của chúng ta đã trở nên chân thực hơn rất là nhiều rồi. Nhớ cho mình nha, chế độ wrapping là chế độ bản thảo, còn chế độ model là chế độ thực tế. Hey, that's pretty good. Bây giờ mình sẽ bật Revit lên này. Và ở đây thì mình sẽ sang mặt đứng nhá. Thì các bạn xem này. Thì mặc định ở trong phần mềm Revit khi chúng ta vẽ ra thì nó sẽ có cái biểu tượng là cái hình tròn như thế này này. Rất là nhiều bạn hỏi mình là làm thế nào để có thể thay đổi được cái hình dáng cái này. Thế thì khá đơn giản thôi, chúng ta cần phải học về family và hiểu bản chất về family thì chúng ta sẽ có thể sửa chữa được. Thì cái cao độ của chúng ta này, về bản chất nó cũng là một chủng loại family mà thôi. Thế thì chúng ta chọn nó nhé. Vào đây thì chúng ta vào trong phần edit type này. Mình sẽ vào trong phần duplicate để mình sẽ nhân bản nó lên, giữ nguyên các thuộc tính cũ nhé. Ở đây thì mình sẽ ghi là cao độ. Và đúng ra thì mình sẽ phải chọn là cái shape point này. Nhưng mà ở đây nó chỉ có 2 sự lựa chọn thôi. Chúng ta cần phải vẽ ra thêm nhiều sự lựa chọn nữa khi cần thiết đúng không? Tạm thời thì mình ấn nút OK nhá. Rồi, thế thì bây giờ thì mình sẽ vào trong bản chất của cái family level như thế này để mình tạo nhé các bạn nhé. Mình sẽ vào trong phần file, new, family. Rồi, trong trường hợp này nhá, mình sẽ chọn là English. Annotation. Đây là cái hệ thống family cho cái phần ghi chú các bạn nhé. Ở đây matrix này là hệ met này, level là cao độ này, host này là cái đầu của nó này, đúng không? Mình cứ chọn cái này này. Sau đó mình ấn nút open. Bây giờ mình sẽ mở hệ quy chiếu gốc của cái chủng loại family này ra. Ở đây thì khi chúng ta mở ra thì sẽ thấy có một dòng chữ đỏ như thế này. Thì nó hướng dẫn các bạn sử dụng thôi. Nếu mà chúng ta thấy không cần thiết thì xóa nó đi nhá, xóa đi này. Rồi. Ở đây thì chúng ta sẽ dùng cái lệnh tạo. Thì ở đây thì mình sẽ vào trong cái phần là đây, lệnh line này đi. Ở đây thì mình vẽ một cái đường line là khoảng 10 đi. Tầm nhỏ nhỏ chừng này thôi. Đó. Tam giác của mình đâu đó nó chỉ nhỏ xíu như này thôi. Rồi, mình có thể chọn cái này và mình đối xứng sang đúng không? Như thế này đi. Hình tam giác này. Thế thì để cái vùng này nó đặc nhá thì chúng ta có thể ấn nút tạo này và các bạn sẽ chọn cho mình là File Trigon. Ở đây thì mình sẽ chọn một cái đường bo viền xung quanh nhá. Và mọi người nhớ rằng cái đường này nó sẽ phải kín như thế này này thì nó sẽ tạo được nhá. Và trong trường hợp này thì mình sẽ chọn nó và mình sẽ chọn là Solid Black, tức là các cái vùng đặc và màu đen. Xong cái biểu tượng như này rồi. Thế thì mình sẽ vào phần tạo nữa này. Ở đây thì nó sẽ cho chúng ta 2 cái chủng loại text. Thì đây nhá, thì mình gọi là text cố định, tức là lúc nào nó cũng hiển thị như vậy. Còn ở đây là text có thuộc tính chữ này này, text này thì nó sẽ thay đổi tùy thuộc vào cái thuộc tính của đối tượng. Ở đây thì mình sẽ tích vào text label nhá. Sau đó mình tích vào cái vị trí bên trên này này. Thì nó hỏi mình này, thuộc tính bạn muốn chọn là gì? Ở đây tôi muốn chọn là thuộc tính tên, đúng không? Sau đó tôi ấn nút màu xanh này này, tôi đưa sang này. Đó, apply. Ok, xong rồi đấy ạ. Rất đơn giản đúng không các bạn? Tương tự này, chúng ta tích vào phần tạo này, chúng ta tích vào text label. Sau đó tôi tích vào phần dưới này đi. Trong trường hợp này thì nó hỏi tôi này, bạn muốn thuộc tính là gì đúng không? Tôi chọn là elevation là cao độ này. Thì các bạn hoàn toàn có thể ghi chữ cao độ ở đây. Cái này thì là tên hiển thị thôi, còn cái này này nó là bản chất chính. Apply này. Ok, đó, còn thấy không? Một cái là cao độ, một cái là tên như thế này. Đây, mình sẽ để nó cân đối như thế này nha các bạn nhé. Cao độ này, tên này. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra.
chọn nó và mình edit kích thước của cái text này thì chúng ta nhập ở đây thôi. Ở đây thì mình sẽ vào trong cái phần là file này, save as này, family, mình sẽ lưu cái chủng loại family này lại nhá. Ở đây thì mình sẽ ghi là cao độ VN 1 chẳng hạn, giả sử như vậy. Chúng ta ấn nút save này. Xong. Bây giờ chúng ta sẽ sang môi trường dự án của chúng ta nhé. Phải đưa cái chúng ta vừa tạo vào trong môi trường này, đúng không? Cầm ở đây này và kéo vào đây một phát này. Rồi, xong rồi đấy. Chọn cái cao độ này. Và lúc nãy thì chúng ta mới tạo được cái level và chúng ta tích vào edit type này. Ở đây thì mình tích vào phần symbol nhé. Thì các bạn sẽ thấy rằng sau khi load cái family vào thì các bạn sẽ thấy là xuất hiện cái này này, cao độ VN này. Đó, chúng ta chọn cái này nhé. Sau đó ấn nút apply. Ok, đó, có thấy không? Nó đã trở thành cao độ này rồi đúng không? Nếu mà chúng ta muốn thì chúng ta có thể chọn tất cả này, sau đó chúng ta tích vào đây, cao độ VN này. Đó, đơn giản chưa? Thì đấy là cái cách mà chúng ta tạo ký hiệu cao độ ở trong Revit Architecture. Chúc mọi người thành công nhé! Mình vừa mới chia sẻ cho các bạn một số những cái chỉ dẫn nhỏ nhỏ liên quan đến cái phần mềm này. Hy vọng thì nó sẽ giúp ích cho các bạn trong cái quá trình thiết kế nhé. Nếu bạn thấy video này hay thì có thể like, share và theo dõi kênh của mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.